chào các bạn đã đến với Top Khám Phá. Có rất nhiều sự thật ở trên một chuyến bay mà không phải ai cũng biết, kể cả những người đi máy bay thường xuyên. Video hôm nay Top Khám Phá sẽ giải mã 10 sự thật trên máy bay. Cùng theo dõi xem có bao nhiêu điều khiến bạn bất ngờ nhé. Liệu máy bay có phải nguồn lây lan virus cực cao? Tổ chức Y tế Thế giới WHO định nghĩa đối tượng có khả năng lây nhiễm trên máy bay là những người ngồi trong khoảng 2 hàng ghế trên và dưới người bệnh. Tuy nhiên, con người ta chưa chắc đã ngồi im một chỗ, đặc biệt là với các chuyến bay kéo dài nhiều giờ đồng hồ. Họ có thể đi vệ sinh, duỗi chân, lấy đồ, ăn uống, nghĩa là đi qua nhiều nơi nữa. Sau một thời gian nghiên cứu, các nhà khoa học đã xác định được vị trí ngồi có rủi ro tiếp xúc thấp nhất. Theo đó, những người ngồi cạnh cửa sổ chỉ có 43% đứng dậy di chuyển, trong khi hàng giữa và hàng ngoài lên tới 80%. Các vị trí ngồi giữa và ngồi ngoài, ngay cả trong phạm vi 2 hàng trên và dưới của WHO cũng có tỷ lệ tiếp xúc khá thấp, khoảng 50%. Lý do là vì hầu hết các pha tiếp xúc như vậy là trong khoảng thời gian quá ngắn nên ảnh hưởng cũng không có nhiều. Nếu bạn ngồi ở hàng ngoài cùng, sẽ có khá nhiều người đi qua, nhưng người ta bước đi rất nhanh. Xét về tổng thể, khả năng lây lan cho họ cũng tương đối thấp. Điều quan trọng nhất không phải là bạn là ai và ngồi ở ghế nào, mà tất cả ai cũng cần phải tự bảo vệ mình khi ở trên máy bay bằng những quy tắc giữ vệ sinh do cơ quan y tế ban hành. Thức ăn trên máy bay luôn dở tệ. Đối với những ai dù là thường xuyên hay lần đầu trải nghiệm dịch vụ hàng không, hầu như đều có chung cảm nghĩ bữa ăn trên máy bay thường kém ngon hơn hẳn so với dưới mặt đất. Chưa bàn đến cách chế biến và tay nghề của từng hãng hàng không. Theo nghiên cứu của các chuyên gia, có rất nhiều lý do khách quan khiến đồ ăn trên máy bay không ngon miệng. Kết quả nghiên cứu cho thấy trình áp suất thấp trong khoang hành khách sẽ làm thay đổi vị giác của từng người. Không khí khô, độ ẩm thấp trên máy bay còn làm mũi chúng ta bị khô, khiến cảm nhận mùi vị đồ ăn không còn nhạy bén. Tiếng ồn xuyên suốt cũng khiến ta ù tai, vô tình khiến ta có cảm giác tăng các vị mặn, đắng và chua và giảm vị ngọt, đồng thời giảm khả năng tập trung, làm cơ thể mệt mỏi. Lúc đó, ăn cũng chẳng thấy ngon miệng tí nào. Va chạm mạnh khi hạ cánh là vô ý. Đã bao giờ bạn thấy phiền toái, thậm chí là hoảng hốt khi nhận thấy một va chạm mạnh vào thời điểm hạ cánh? Và bạn có nghĩ đây chỉ là một sự vô ý hay không? Thật bất ngờ, va chạm mạnh khi tiếp đất mạnh không phải là lỗi của phi công hay liên quan đến việc tay nghề non. Thực chất, họ cố tình làm thế để giữ an toàn cho tất cả mọi người. Được biết, khi đường băng quá trơn trượt, bị ngập nước hoặc có tuyết phủ, phi công phải đáp thật mạnh để tránh tình trạng máy bay bị trượt đi. Nào, bây giờ bạn đã thở phào nhẹ nhõm hơn mỗi khi hạ cánh hay chưa? Phi công giao tiếp với tiếp viên như thế nào? Buồng lái của các phi công được trang bị cửa chống đạn với một mã bảo vệ đặc biệt. Mã sẽ hoạt động nếu phi công không thực hiện bất kỳ hành động nào trong vòng 120 giây sau khi mã đã được bật. Nó được sử dụng trong trường hợp các phi công đột tử vì bị giảm áp suất. Bình thường, các tiếp viên sẽ kiểm tra chéo qua điện thoại. Họ phải thực hiện điều đó mỗi 40 phút trong ngày và mỗi 20 phút vào buổi tối để đảm bảo phi công không gặp bất cứ vấn đề gì. Máy bay không bay theo đường thẳng. Trên một số chuyến bay dài, hành khách được hiển thị một bản đồ với quỹ đạo chuyến bay. Bạn có thể thấy máy bay không bay thẳng mà bay theo một đường cong, thậm chí bay theo đường zigzag. Lý do cho điều kỳ lạ này là vì trái đất là một hình cầu, trong khi bản đồ hiển thị hình mặt phẳng. Lý do thứ hai là yêu cầu đặc biệt của các chuyến bay. Tất cả các tuyến đường phải luôn ở gần sân bay để có thể hạ cánh vào sân bay gần nhất trong tình huống bắt buộc. Ngoài ra, điều kiện thời tiết cũng ảnh hưởng đến quỹ đạo này. Tại sao trên cửa sổ máy bay luôn có lỗ nhỏ? Áp suất không khí bên ngoài thấp hơn rất nhiều so với bên trong máy bay, gây nhiều tác động vật lý có hại đến cửa sổ máy bay. Cửa sổ máy bay bao gồm 3 tấm kính riêng biệt, bên ngoài, ở giữa, bên trong. Lỗ nhỏ xíu ở tấm kính giữa còn được gọi là lỗ thở, giữa cân bằng áp suất không khí trong khoang hành khách và khoảng trống nhỏ nằm giữa tấm kính ở giữa và tấm kính bên ngoài. Điều này có nghĩa là tấm kính ngoài cùng chịu hết áp lực, trong khi tấm kính ở giữa đóng vai trò dự phòng an toàn. Tấm kính trong cùng không chịu lực, nhưng nó giúp bảo vệ tấm kính giữa và tấm kính ngoài cùng khỏi những hư hại có thể gây ra bởi hành khách.
lỗ thở cũng giải phóng hơi ẩm, giúp cửa sổ không bị mờ đi. Phi hành đoàn nghỉ ngơi như thế nào? Trên các chuyến bay dài, phi hành đoàn có thể phải làm việc tới 16 giờ đồng hồ. Để giúp họ nghỉ ngơi, một số máy bay có khu vực riêng có sức chứa từ 6 đến 10 người. Tuy nhiên, để tiết kiệm không gian thì những khoang này thường được thiết kế ẩn đặc biệt và không được thoải mái cho lắm. Bạn chỉ có thể bò vào đó, nằm xuống và nghỉ ngơi trong một khoảng thời gian ngắn. Tại sao phải tắt đèn và kéo màn cửa sổ khi cất cánh hoặc hạ cánh? Khi máy bay chuẩn bị cất cánh hoặc hạ cánh, toàn bộ đèn trong các khoang máy bay sẽ được giảm dần xuống mức thấp nhất, từ từ tới tối hẳn. Việc giảm ánh sáng từ từ này sẽ giúp hành khách thích ứng tốt hơn với bóng tối. Ngoài ra, khi tắt đèn như vậy, hành khách sẽ dễ dàng quan sát các vật thể trong bóng tối, đồng thời giúp việc sơ tán khi gặp sự cố được nhanh chóng hơn. Nếu trên máy bay không tắt đèn, hành khách không được làm quen với bóng tối, thì khi xảy ra sự cố, các đèn trên máy bay đột ngột tắt hết, hành khách sẽ bị lúng túng, thậm chí rơi vào trường hợp mù tạm thời do mắt không kịp điều tiết. Còn lý do của việc phải kéo màn cửa sổ lên khi máy bay cất cánh hoặc hạ cánh là vì khi kéo màn cửa sổ lên, các tiếp viên và ngay cả hành khách sẽ dễ dàng quan sát cũng như phát hiện ra các sự cố bất thường trên cánh máy bay, động cơ hay các vật thể lạ để thông báo cho tổ bay. Trong trường hợp khẩn cấp, thời gian chỉ được tính bằng giây. Khi các cửa sổ được kéo lên, phi hành đoàn sẽ dễ dàng quan sát bên ngoài và quyết định nhanh chóng được việc sơ tán thoát hiểm như thế nào. Trong các chuyến bay ban ngày, việc mở cửa sổ cùng với ánh đèn sáng tối đa trong cabin sẽ giúp mắt hành khách quen với ánh sáng. Nếu có sự cố xảy ra, hành khách sẽ không bị sốc khi ánh sáng bị thay đổi đột ngột. Trong khi đó, đối với các chuyến bay ban đêm, màn cửa sổ được kéo lên giúp cho các nhân viên cứu hộ mặt đất có thể dễ dàng quan sát những vấn đề xảy ra bên trong máy bay. Tiếp viên hàng không nữ trang điểm như thế nào? Ở tất cả các hãng hàng không trên thế giới, việc trang điểm luôn được thực hiện theo những quy định mà mỗi hãng đưa ra. Nếu như Shenzhen Airlines từng yêu cầu tiếp viên của hãng phải trang điểm đậm với phấn má rất trắng và tông đỏ rực, thì Turkish Airlines của Thổ Nhĩ Kỳ lại đề nghị nhân viên không tô son quá đậm, thậm chí các màu son đỏ hay hồng rực đều bị cấm sử dụng. Riêng ở Việt Nam, các tiếp viên hàng không thường được khuyến khích trang điểm nhẹ nhàng, hiện đại, tóc vấn cao và gọn gàng. Việc trang điểm có thể tùy theo gu của từng tiếp viên nhưng phải tuân theo một số quy tắc chung. Ví dụ như tiếp viên của Vietjet Air phải dùng son môi, sơn móng màu đỏ giống màu cờ Tổ quốc. Trang phục nào cũng phù hợp để lên máy bay. Không gian hoạt động trên máy bay rất có hạn nên chọn những trang phục rộng rãi, có giãn một chút. Những bộ đồ này vừa không hạn chế hoạt động của bạn, lại còn tốt cho lưu thông máu, giảm được nguy cơ bị chuột rút. Còn đồ bó sát, quần skinny hay đồ có phần eo, bụng bó, không có giãn có thể gây ra các hiện tượng như phình bụng, chướng bụng, vô cùng khó chịu khi phải ngồi bay nhiều giờ liền. Giày cao gót hoặc dép xăng đan không quai sẽ khiến việc di chuyển của bạn gặp khó khăn. Đặc biệt khi cần di chuyển nhanh, khi có sự cố bất ngờ sẽ rất bất tiện, không chỉ gây ảnh hưởng cho bạn mà còn cả những người xung quanh. Hãy chọn cho mình những đôi xăng đan có quai sau chắc chắn hoặc giày búp bê, đế bằng hay những đôi giày thể thao chẳng hạn. Các bạn có thấy bất ngờ về những sự thật này không? Hãy chia sẻ suy nghĩ ở phần bình luận bên dưới nhé! Và còn rất nhiều điều thú vị đang chờ đợi các bạn ở những video tiếp theo của Tốc Khám Phá. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!